đồng cũng 7-8 kg. Lo này 50 kg trên kéo qua kéo lại. Hôm qua rồi 53. Mấy cậu hư rồi. Anh giật cái núi anh bò giống luôn được. Cái đó sao mà định chạy? Tuôn rồi gì? Bây giờ đó. Mới tuôn cậu rồi gì? Đâu có đâu 7.000 nó chưa có chuông. Còn chỗ 21 mà đi qua cầu mới thời điểm chạy ông nội. Đủ mẹ ra giữa cậu nằm ở đó rồi. Nằm tử mà ngát luôn. Lấy mấy cắt kéo về lại. Giật cái núi ngọn gò kéo này cái này nó khỏe trong này thì xịt trái không không có nước nôi rửa gái gì trơn. Chả gì kìa. Quá. Cái đậu không chắc lúa anh gì cũng đậu hết trơn. Không gom chắc chắc chừa lặng lắm. Quay gì chơi gì cha. Sẽ cho ông làm mà. Đất sét này nha mọi người. Giờ có chạy. Tôi gài bên vậy. Cột đi, cột cái cứng vô. Đủ mà không cứng vào nó rớt cái gì không nổi. Giờ mở. Cái máy nội chở ba cái đồ không nặng chạy không nổi. Bèo đi chạy. Đủ 26 với Nam thì muốn đọc. Đâu bữa. Bà không mấy cột ở đâu ta?
Nó ăn con bơ nè. Con ve kìa. Giờ chắc lúa xuống. Trả lại rồi kìa. Con cài bữa nay có vô không ta? Bấm máy cho nó quen. Trả lại mà. Kiếm gì chim cái bánh này.
Lộn má nó vậy. Nó có dưới dưới đất này nè, nó dưới Cái lăng đè lên rồi. gì? Rồi không có chở cái đầu chất vô chở ra giùm đi rồi. Ôi cái lò đè nhiều nội ơi. Kêu nội nhóm mình cái này. Đang nghĩ ra cái này. Nè. Giữ dưới nè. Cái lăng nó đè rồi. Kìa đợi chạy tới kìa, đợi nhắm tới đi. Ôi. Ơi. Quá quần áo nào tôi quá bỏ quần áo này sáng giờ nè. Chạy gấp quá con hay mà. Chạy gấp mất nú không hay luôn. Chạy gấp quá con hay. Siết ốc lại á, vuột ốc á. Con ốc nó có lung lay không? Có gì anh lấy công sắt anh quán tròn hàng thử thay. Quán tròn như cái dòi đó. Rồi mất máy mắc rồi nội Rồi xài hơi chạy mà nó đâu kêu. Ổn láng ở đâu có giật đâu. cái đó là lòng bạc. Không có. Đủ để nó ba ầm luôn, nó đâu có giật gì đâu. Nhiều đó mới cắt mình đi đây. Cắt người ta chưa có gọi chứ bỏ đi. Không bị quýnh là hên nè. Đây, quả. Đây phải lấy rồi. Đứt về cái té luôn á. Hỏi vậy bạch Đốt rồi đốt mẹ chạy bấy đất đây. lấy đồ lấy cái kia đóng vô đi. Ta nói nó cắt là bị mưa rồi mấy bữa rồi đốt nắng lại đốt sụp chơi. Cổ mẹ con cái này có chạy gọn nội ơi. Mai mốt nắng lại đồng rơm. Hả? Tại cuộn gì làm gom á. Cuộn gì làm nấm á chứ. Trời ơi đụng mà lại đó đi. Cho đây là giờ nó đông chết lúa cho nên là Chết nó thọ chứ vậy. Hả? Vậy vậy. sao rồi lát. Vậy đóng vô chứ. Đấy nó cho nhớ cờ